Người Việt từ lâu đã quen với việc hồi hướng. Hồi hướng sau thời kinh, sau khi làm việc lành, sau một bữa ăn chay, hay trong những ngày rằm, mùng 1. Nhưng nhiều khi, ta chỉ đọc lời hồi hướng như một thói quen mà chưa thật sự cảm được ý nghĩa sâu xa của nó. Hồi hướng, theo tinh thần Phật dạy, không phải là chia bớt công đức đi, mà là mở rộng trái tim mình ra. Khi ta giữ bình an cho riêng mình, bình an ấy dễ mỏng manh. Nhưng khi ta đem bình an đó nghĩ đến người khác, nhất là những người mình thương, thì tâm liền trở nên rộng hơn. Rộng thì không còn chật chội, mà không chật chội thì khổ cũng không còn nhiều chỗ để trú ngụ. Cô Hạnh dần cảm nhận điều này rất rõ. Những hôm hồi hướng xong, cô bước vào buồng ngủ với bước chân nhẹ hơn. Gương mặt vẫn còn dấu vết mệt mỏi của một ngày dài, nhưng ánh mắt bớt đục, bớt căng. Khi nhìn chồng ngủ, cô không còn cảm giác bất lực như trước, mà có một sự chấp nhận rất hiền. Mình đã làm hết sức trong khả năng của mình hôm nay. Trong văn hóa Việt, chữ hiếu luôn đứng rất sâu trong lòng người. Nhiều nỗi lo của ta không bắt nguồn từ tham cầu cho bản thân, mà từ sợ không tròn hiếu, không lo được cho cha mẹ, không bảo bọc được cho con cái. Chính vì vậy, hồi hướng trở thành một cây cầu rất đẹp, nối giữa việc tu tập và đời sống gia đình. Vào những ngày rằm, mùng 1 hay lễ Vu Lan, khi đứng trước bàn thờ gia tiên, người Việt thường thắp nhang, chắp tay, khấn nguyện. Nhưng nếu chỉ dừng lại ở lời khấn mà tâm vẫn rối, thì nghi lễ ấy chưa trọn. Khi ta dành vài phút niệm Phật, thở chậm lại, rồi hồi hướng trong trạng thái tâm đã lắng, thì lời hồi hướng ấy mang theo năng lượng rất khác. Nó không chỉ là lời nói, mà là tâm lành đang chuyển động. Phật dạy rằng tâm có khả năng lan tỏa. Một tâm an khi có mặt sẽ làm dịu những tâm xung quanh, dù không cần lời. Cô Hạnh để ý rằng từ khi cô thực hành đều đặn và hồi hướng mỗi tối, không khí trong nhà bớt nặng nề. Chồng cô ít cáu gắt hơn. Con gái khi nói chuyện với mẹ cũng bớt căng. Không phải vì hoàn cảnh thay đổi, mà vì nguồn căng thẳng từ tâm cô đã giảm. Hồi hướng, nhìn sâu, cũng là một cách rất hay để buông bớt chấp trước. Khi ta gửi công đức cho người khác, ta không còn nắm chặt cái tôi tu, cái tôi làm lành. Tâm bớt dính mắc vào công, quả, được, mất. Và chính sự buông ấy lại là phước. 12. Có những đêm, sau khi hồi hướng cho gia đình, cô Hạnh còn nhớ đến những người không quen biết, những người bệnh trong bệnh viện, những người lao động còn mưu sinh ngoài kia. Cô không biết họ là ai, nhưng chỉ cần khởi lên một ý niệm lành, lòng cô đã thấy ấm hơn. Giống như ngồi trong căn nhà nhỏ, nhưng mở được một cánh cửa nhìn ra bầu trời rộng. Trong Phật Pháp Việt, hồi hướng không phải là nghi thức cao siêu. Đó là một hành động rất đời. Sau một bát cơm ăn, trong chánh niệm, ta có thể hồi hướng. Sau một buổi tối tâm yên, ta có thể hồi hướng. Sau khi làm được một việc lành nhỏ, như nói một lời tử tế, nhìn một câu không cần nói, ta cũng có thể hồi hướng. Mỗi lần như vậy, tâm mình rộng thêm một chút. Cô Hạnh kể rằng, có lần cô mệt lắm, ngồi niệm Phật mà tâm cứ chập chờn. Khi hồi hướng, cô chỉ nói được một câu rất ngắn trong lòng: xin cho con đủ sức đi tiếp ngày mai. Lạ thay, chính câu hồi hướng giản dị ấy lại làm cô nhẹ đi. Vì khi dám thừa nhận mình mệt và gửi điều đó lên Tam Bảo, cô không còn gồng nữa. Hồi hướng không phải là trao gửi trong yếu đuối, mà là trao gửi trong tin tưởng. Tin rằng mỗi hạt giống lành mình gieo, dù nhỏ, đều không mất đi. Tin rằng khi tâm mình bớt chật, thì đường đời tự nhiên có thêm lối. Trong đời sống người Việt, ta thường nói có phước có phần. Phước không phải là thứ rơi xuống bất ngờ, mà là kết quả của rất nhiều lần tâm mình chọn lành thay vì chọn khổ. Mỗi lần dừng lại, mỗi lần niệm Phật, mỗi lần hồi hướng đều là một lần chọn lành. Những lựa chọn ấy tích góp lại sẽ thành một nền tảng vững vàng cho cả mình và người thân. Có những buổi tối, sau khi hồi hướng xong, cô Hạnh tắt đèn bàn thờ, bước vào phòng ngủ. Trước khi nằm xuống, cô nhìn lại căn nhà quen thuộc, nghe tiếng thở đều của chồng, lòng khẽ lắng lại. Không phải mọi nỗi lo đều biến mất, nhưng chúng không còn xô đẩy nhau trong tâm. Giữa những lo ấy, có một khoảng trống ấm áp, đủ để cô đặt lưng xuống và ngủ yên hơn một chút. Hồi hướng, trong tinh thần Phật Pháp Việt, chính là như vậy. Không cầu kỳ, không hình thức, mà rất thật, là mang sự an ổn mình vừa có, dù ít, dù nhiều, gửi đến những người mình thương. Khi làm được như vậy, ta không chỉ đang tu cho riêng mình,
mà đang nối dài con đường tu ấy vào đời sống gia đình, dòng họ và cả cộng đồng xung quanh. Và cũng chính từ những lần hồi hướng rất giản dị đó, ta bắt đầu cảm nhận sâu hơn ý nghĩa của việc tu tập giữa đời thường. Tu không phải để rời xa cuộc sống, mà để sống giữa cuộc sống với một trái tim rộng hơn, nhẹ hơn và nhiều thương hơn. Và khi mang được sự an ổn ấy đi vào giấc ngủ mỗi tối, ta mới chợt thấy một điều rất thật: đời không cần phải hết khổ thì lòng mới yên, chỉ cần tâm mình đừng tự làm khổ thêm nữa. Có những sáng thức dậy, ánh nắng chiếu qua khe cửa, rọi lên nền nhà những vệt dài quen thuộc. Cô Hạnh ngồi bên hiên, bưng chén trà nóng, hơi nước bốc lên mờ nhẹ trước mặt. Mọi việc trong đời cô vẫn còn đó, chồng vẫn bệnh, tiền bạc vẫn phải lo, con cái vẫn cần gánh vác. Nhưng ánh mắt cô khi nhìn ra con hẻm nhỏ đã khác, không còn vội vã, không còn nặng trĩu như trước. Trong ánh mắt ấy có một sự chấp nhận hiền hòa, như thể cô đã tìm được cách đứng vững hơn giữa những điều không thể tránh. Điều làm cô thay đổi không phải là hoàn cảnh, mà là cách cô ở trong hoàn cảnh ấy. Cô không còn mong một ngày nào đó đời mình hoàn toàn yên ổn rồi mới cho phép mình bình an. Cô hiểu rằng nếu cứ chờ hết lo mới yên thì bình an sẽ mãi ở rất xa. Nhưng nếu mỗi ngày biết dừng lại một chút, biết quay về với hơi thở, với câu Phật hiệu, thì bình an có thể có mặt ngay giữa những lo toan quen thuộc. Phật Pháp khi đi vào đời sống như vậy trở nên rất thật, không phải là những lời dạy cao siêu trên sách vở, mà là những bước chân rất nhỏ, rất chậm nhưng vững. Một hơi thở biết mình đang thở, một câu niệm Phật biết mình đang niệm, một khoảnh khắc nhận ra tâm đang lo, rồi không chạy theo. Chỉ bấy nhiêu thôi, nhưng lặp lại mỗi ngày sẽ tạo nên một sức mạnh âm thầm. Có thể hôm nay quý vị vẫn còn mất ngủ, có thể nỗi lo vẫn ghé thăm, vẫn gõ cửa lòng mình bất chợt. Nhưng nếu trong lúc ấy quý vị nhớ quay về, đặt tay lên ngực, thở chậm lại, niệm một câu Phật hiệu, thì ngay giây phút đó quý vị đã không còn là người bị cuốn trôi nữa. Quý vị đang đứng lại, đang chọn một con đường khác cho tâm mình. Trong đời sống người Việt, ta quen gánh vác, quen chịu đựng. Ta ít khi cho phép mình nghỉ ngơi thật sự, vì sợ mang tiếng yếu đuối, sợ không tròn bổn phận. Nhưng Phật dạy, biết nghĩ đúng lúc không phải là bỏ trách nhiệm, mà là để có đủ sức đi tiếp. Một người mẹ biết chăm sóc lại tâm mình sẽ thương con bằng một tình thương nhẹ hơn. Một người con biết giữ tâm yên sẽ báo hiếu bằng sự hiện diện trọn vẹn hơn. Những pháp hạnh vừa chia sẻ không đòi hỏi quý vị phải thay đổi cả cuộc sống, chỉ cần thay đổi cách mình quay về với chính mình. Mỗi tối 5 phút, mỗi ngày vài lần dừng lại, mỗi khi lo khởi lên, biết nhận ra những điều rất nhỏ ấy nếu làm đều sẽ trở thành một nền tảng vững vàng cho tâm. Phật Pháp không hứa với ta một đời không sóng gió, nhưng Phật Pháp trao cho ta một chiếc thuyền để dù sóng có lớn, ta không còn hoảng loạn. Chiếc thuyền ấy chính là chánh niệm, là câu Phật hiệu, là khả năng quay về nương tựa nơi Tam Bảo ngay trong chính tâm mình. Nếu tối nay, trước khi ngủ, quý vị thử tắt bớt một ngọn đèn, ngồi yên vài phút, thở chậm lại, niệm Phật bằng cả sự thành thật của mình, rồi hồi hướng cho người thân, cho gia đình, thì đó đã là một hạt giống rất lành được gieo xuống. Hạt giống ấy có thể chưa trổ hoa ngay, nhưng nó sẽ âm thầm nảy mầm trong những lúc quý vị cần nhất. Con đường tu tập giữa đời thường không cần phải hoàn hảo, chỉ cần chân thành. Mỗi lần quay về, dù chỉ một chút, cũng đều đáng quý. Mỗi lần bớt tạo thêm nghiệp lo, bớt tự làm khổ mình, là mỗi lần ta đang đi đúng hướng. Nếu những chia sẻ hôm nay chạm được vào lòng quý vị, xin hãy giữ lại cho mình một điều tâm đắc nhất và thử thực hành ngay trong tối nay. Nếu thấy hữu ích, quý vị có thể chia sẻ pháp này đến người thân như một lời chúc bình an rất lặng lẽ. Và nếu có duyên, xin cùng nhau niệm một câu Phật hiệu nơi phần bình luận để nhắc nhau quay về mỗi khi tâm mệt. Nam Mô A Di Đà Phật. Nguyện cho quý cô bác, anh chị em hữu duyên, mỗi ngày đều bớt khổ thêm một chút, bớt lo thêm một chút, và có thêm niềm tin vững vàng rằng giữa cuộc đời nhiều đổi thay, ta vẫn có thể tìm được một chỗ an trú cho chính mình. Nam Mô A Di Đà Phật. Kính chào quý cô bác, anh chị em hữu duyên. Nếu trong nhà thường xuyên có tiếng quát tháo, vợ chồng bất hòa, lòng không yên, ngủ không trọn,
Hãy nghe video này để hiểu vì sao phước lành tiêu tan, tài lộc khó tụ và cách hóa giải theo lời Phật dạy. Trong video trong nhà hay có tiếng quát tháo, vợ chồng bất hòa, phước lành tiêu tan, tài lộc khó tụ. Nghe ngay để hóa giải. Chúng ta cùng quán chiếu về khẩu nghiệp và nghiệp do tâm. Khi tâm loạn, phản ứng nóng, lời nói nặng nề sẽ làm gia đạo bất an, tạo thêm khổ, khiến bình an trong nhà dần vơi và phước báu khó giữ. Nội dung sẽ chia sẻ những cách thực hành đơn giản, dễ áp dụng. Dừng tâm ngay khi cơn sân khởi lên, nhận biết, thở chậm, không nói trong lúc nóng. Thực hành niệm Phật theo hơi thở, Nam Mô A Di Đà Phật để an định, giảm căng thẳng, bớt mất ngủ, bớt lo nghĩ. Hồi hướng công đức cho gia đình, vợ chồng, con cái và tổ tiên để nuôi dưỡng phước lành, giúp hóa giải nghiệp bất hòa. Gợi ý thời khóa tại gia 5 đến 10 phút mỗi tối, giữ chánh niệm trong việc nhỏ hàng ngày để tâm có chỗ nương và lời nói được hiền hòa. Nghe hết video, quý vị sẽ có một lộ trình rất đời thường để giữ hòa khí, vun bồi phước đức, giúp tâm yên, nhà ấm, đường tài lộc thuận hơn theo nhân duyên. Nếu video hữu ích, xin cô bác anh chị đăng ký kênh để nhận thêm bài giảng Phật Pháp ứng dụng mỗi ngày. Nhấn thích để ủng hộ và lan tỏa năng lượng an lành. Bình luận một câu niệm Phật Nam Mô A Di Đà Phật, lời chúc gia đạo bình an. Chia sẻ câu hỏi câu chuyện của mình, bất hòa, nóng giận, mất ngủ, lo nghĩ để cùng nhau gieo duyên lành. Chia sẻ video cho người thân để cùng thực hành, chuyển hóa giận trong gia đình. Hãy nghe video vào buổi tối trước khi ngủ, rồi niệm Phật 5 phút và hồi hướng cho cả nhà. Nam Mô A Di Đà Phật.